Quá nhiều yêu cầu làm clip về couple mới nổi này nên hôm nay Unito xin phép lên ngay con tướng Chan Loisopum, hay còn được gọi với cái tên thân thương mà là nhà thương điên Chan Hề. Bạn có thể xem một clip ngồi yên, visual xinh xắn, tóc tai gọn gàng, thần thái như nữ chính bước ra từ quảng cáo mỹ phẩm, rồi chỉ 3 giây sau, cô ấy mở miệng là một biểu cảm không ai đoán nổi. Nhưng gọi là Chan Hề không có nghĩa là sự nghiệp của Chan là một trò đùa nha. Người phụ nữ ngoài đời khiến đồng nghiệp cười SML này từng đóng phim phản diện làm khán giả muốn xuyên màn hình, giành lại công bằng, từng làm thành viên girl group, hát nhạc phim, đi qua hàng loạt vai phụ rồi bước vào vị trí nữ chính. Đến năm 2026, cô còn đứng giữa một chiếc thuyền girl love được hội chị em chào nhanh đến mức song Chao Raya cũng phải áp lực. Một người vừa hề, vừa đẹp, vừa diễn được drama, lại có bằng đại học nghe tên thôi đã khiến não tôi tự xin phép nghĩ công bằng nằm ở đâu vậy. Hôm nay tôi đã lục lại hành trình của Chan Hề từ quảng cáo với thần tượng K-pop, những năm làm gương mặt quen mà chắc ai cũng nhớ tên, cú bẻ lái thành phản diện, thời kỳ CG, cho tới lúc cô và Chan Jin Chu khiến fan phải zoom từng ánh mắt. Đây không phải bản đọc lý lịch theo kiểu ngày sinh, chiều cao, cân nặng rồi cảm ơn đã lắng nghe. Chúng ta sẽ nói đến lý do Chan tồn tại hơn một thập kỷ trong ngành giải trí, vì sao fan Việt gọi cô là Chan Hề, và dưới lớp năng lượng tấu hài đó, cô thật sự là kiểu nghệ sĩ như thế nào. Tên đầy đủ của cô là Ploisampu Subasap, sinh ngày 5 tháng 1 năm 1995 tại Bangkok. Thì ra cô bằng tuổi với viewer của tôi. Nghệ danh quen thuộc là Chan, còn gọi là Chan Hề là cái tên rất đúng tinh thần của một fan girl thành công. Các nguồn tiểu sử Thái cho biết Chan Hề được ghép tên từ Chan với Dong Hye, một thành viên của Super Junior mà cô thích. Người bình thường thích idol thì mua album, đổi ảnh đại diện, canh concert. Chan thích idol xong biến dấu vết fandom thành tên gọi đi theo mình cả sự nghiệp. Đu thần tượng kiểu này mới là đầu tư dài hạn. Tôi đổi tên wifi theo idol được 3 hôm thì hàng xóm hỏi mật khẩu, thế là bỏ chạy vì mình đu led. Chan học trung học tại Bodhidharma, sau đó tốt nghiệp đại học Thammasat với chương trình liên ngành BBA. Nghe 3 chữ viết tắt đứng cạnh nhau thôi, tôi đã thấy một cuộc họp học thuật diễn ra trong đầu. Đây không phải kiểu học cho vui rồi chụp ảnh mặc áo tốt nghiệp. Nó cho thấy Chan có một nền tảng học hành rất nghiêm túc. Dù lên hình, cô vẫn có thể dùng khuôn mặt mình như một bộ sticker động không giới hạn. Học thức nằm trong đầu, còn cổ chỉ cần thở thôi đã thấy mắc cười. Cánh cửa đầu tiên của Chan vào thế giới giải trí cũng rất đúng chất phim. Năm 2014, nhãn đồ uống bia tổ chức tuyển chọn fan Thái để có cơ hội xuất hiện trong quảng cáo cùng Taeyeon Girl Generation. Chan là một trong 2 người chiến thắng. Cô không gặp thần tượng theo kiểu đứng dưới sân khấu vẫy lightstick, cô đi thẳng vào quảng cáo và làm việc cùng Taeyeon. Đây là cấp độ fan girl mà người khác nhìn vào chỉ có thể nói đẳng cấp của một fan girl là đây chứ đâu. Cơ hội này mở đường để cô tiếp tục nhận việc và bước dần vào hệ sinh thái GMMTV, không phải bằng một cú nổ máy duy nhất mà bằng rất nhiều bước nhỏ. Sau khi vào GMMTV, Chan xuất hiện trong Senior Secret Club, Puppy Honey, You Green và đặc biệt là show Tết. Với nhiều khán giả quốc tế, Ray Balin trong show Tết là lần đầu họ nhìn thấy cô. Chan chưa phải là tâm điểm khiến cả poster phải nhường chỗ. Cô là kiểu gương mặt bạn nhận ra, thấy quen rồi phải mở điện thoại ra tra. Ủa, chị này đóng phim từ hồi nào rồi ta? Cú khiến nhiều người nhìn Chan bằng một con mắt khác đến từ Who Are You, phiên bản Thái năm 2020. Cô và Vaitida, một nhân vật phản diện chuyên bắt nạt người khác. Nếu chỉ quen Chan ngoài đời nói chuyện nhanh, cười lớn và có năng lượng như vừa uống 3 ly cà phê, bạn sẽ hơi khựng lại khi xem Tida. Nhân vật này khó chịu thật, không phải kiểu phản diện vừa xuất hiện đã đeo bảng tôi xấu xa trước ngực, mà là kiểu dùng vị thế xã hội, sự tàn nhẫn để ép người khác xuống. Vaitida mang đến cho Chan giải thưởng màn thể hiện phản diện tại Zoom Dara Award, một đề cử diễn viên phụ xuất sắc nhất tại Asian Television Award. Giải thưởng không phải thước đo duy nhất, nhưng nó xác nhận một chuyện khá vui. Chan có thể đang cười như mất phanh ngoài hậu trường, đến lúc máy quay chạy lại khiến khán giả ghét nhân vật đó thật sự. Ngoài đời số hề, trong phim số hiểm, hộp số tự động không cần báo trước, PS I Hate You năm 2022 tiếp tục chứng minh Chan hợp với những câu chuyện bí mật, tổn thương và quan hệ tình bạn phức tạp. Nhân vật Min nằm trong một nhóm phụ nữ mà ai cũng có chuyện giấu sau vẻ bề ngoài tưởng ổn. Đây là vùng đất hợp với Chan vì gương mặt của cô mềm. Thấy đọc mặt khan cả tiếng luôn không hả? Hãy subscribe đi chứ, tôi biết là mấy người xem chùa nhiều lắm đó nha. Nhưng khi cần lại tạo được cảm giác không biết nhân vật đang nghĩ gì. Người xem vừa muốn tin, vừa muốn lùi ghế ra xa một chút, đúng kiểu bản thân nhắn tao ổn trong lúc 2 giờ sáng, không ai tin nhưng ai cũng sợ hỏi tiếp. Cùng giai đoạn, The Rap Effect đưa cô đến một tiếng tình cảm sapphic được chú ý hơn. Còn Midnight Motel cho cô thấy vẫn đứng vững trong màu chuyện gai góc hơn. Be Full Roberti năm 2024 tận dụng rất tốt màu hài của Chan, phim trụng ma, gia đình và comedy, nên một người có thể phản ứng bằng cả cơ thể như cô gần như được đứng về đúng sân nhà. Chan không chỉ nói câu hài, cô có thể gây cười từ cách đứng, cách nhìn, thời điểm quay đầu hoặc cái mặt vừa hiểu ra mình sắp gặp chuyện. Hài hình thể dễ nghe, làm mới khó, quá tay thì thành quá cố, yếu nửa nhịp thì miếng hài rơi xuống đất, nhân viên hậu kỳ nhìn nhau như vừa mất một ngày lương. Năm 2025, Hide and Seek đưa Chan trở lại vùng đất drama bí ẩn với vai Babu trong gia đình chị em đầy xung đột. Dự án này nhắc khán giả đừng thấy Chan cười trên show rồi nghĩ cô chỉ hợp rom com, một khuôn mặt sáng, dễ tạo thiện cảm đôi khi càng hiệu quả khi đặt vào câu chuyện nơi ai cũng có thể nói dối. Bạn nhìn cô ấy, bạn muốn tin, kịch bản nhìn bạn và nói, tin tiếp đi cưng, còn nhiều tập lắm. Nhưng diễn xuất mới chỉ là một nửa sự nghiệp, nửa còn lại còn có nhạc, sân khấu và một nhóm nữ mang tên Shizit
Năm 2019, Chan ra mắt trong Series và đổi thành CG, cùng Chan Ramida, Shiruchicha, Aisarun Chana. Trong nhóm còn có Lightning Love, Love Score kết hợp với Nanun, Unstoppable, Love It and Love Respawn. Chan vừa đóng phim, vừa học vũ đạo, thu âm, biểu diễn và chạy lịch nhóm. Lịch làm việc của cô nhìn vào là lịch nghỉ ngơi của tôi tự cảm thấy xấu hổ. Nhóm hoạt động gần 5 năm trước khi kết thúc vào tháng 10 năm 2024, nhưng khoảng thời gian ấy đã để lại cho Chan khả năng hát, nhảy và làm chủ sân khấu rất rõ. Ngoài phim và nhạc, hình ảnh thời trang của Chan cũng đi lên rất rõ rệt. Năm 2024, cô được chọn làm đại sứ cho H&M Thái Lan. Việc này khá hợp vì Chan có visual đổi màu nhanh, trang điểm nhẹ thì gần gũi, lên đồ sắc thì sang. Còn hậu trường chỉ cần cô cười một tí là chiến dịch thời trang tự chuyển thể thành sitcom. Ảnh tỉnh thì thấy cô thật xinh đẹp, sang chảnh. Video hậu trường thì thôi khỏi nói đi, tưởng nhân cách khác không á. Bây giờ tới câu hỏi fan Việt quan tâm nhất, tại sao gọi là Chan Hề? Cái tên này ra đời tự nhiên vì Chan quá có duyên trong các buổi phỏng vấn, hậu trường và lúc tương tác. Cô hay cười, phản ứng nhanh, không ngại làm mặt xấu, cũng không cố giữ hình tượng đẹp từng giây. Có người lên hình luôn kiểm tra tóc có lệch không. Chan nhiều lúc giống người đã quên máy quay đã tồn tại, tới khi nhớ ra thì câu chuyện cần cứu đã đi quá xa. Cô còn biết tung hứng cho người bên cạnh, bẻ lái khoảnh khắc trò ngượng thành trò đùa. Về cơ bản, Chan là bộ phận chấm im lặng của tập thể. Mà Hề cũng có nhiều loại nha. Có người hài vì chuẩn bị miếng kỹ, có người hài vì cuộc đời tự ném miếng vào mặt. Chan thì nhìn thôi đã thấy Hề. Cô có tốc độ phản ứng của người làm giải trí lâu năm, nhưng vẫn giữ cảm giác như chính mình cũng không biết 3 giây nữa sẽ nói gì. Fan gọi Chan Hề là vậy, Hề nhưng không hề hợt, hài nhưng không làm mất sự chuyên nghiệp. Rồi Jin Chu xuất hiện trong quỹ đạo fandom của Chan. Hai người cùng làm việc ở Me Too Love phần Hello, Edith Love, nơi Chan vào vai nam, một sinh viên khoa y nhưng mà chắc là easy BTL, năm cuối, giỏi nhưng thường thiếu may mắn. Còn Jin vào vai Lima, một cô gái có vẻ làm gì cũng không thuận lợi. Câu chuyện này còn có một nam nhân vật trong tam giác cảm xúc, nhưng khán giả có đôi mắt rất độc lập. Hai người phụ nữ đứng gần nhau, đối đáp có nhịp, visual hợp nhau, thế là hội chị em bắt đầu xách má chèo ra. Đến Enemy with Benefit năm 2026, ta nói bộ phim coi tới đâu là ngại tới đó, sợ ai đi ngang qua giờ màn hình không á. Chan đóng vai La, trưởng bộ phận kinh doanh, còn Jin đóng vai Wai, trưởng bộ phận kế toán. Hai người này đối đầu ở công ty, nhưng bí mật bước vào một mối quan hệ thân mật rồi giờ nảy sinh tình cảm. Đây là công thức Enemy to Lover, khiến bao nhiêu người trưởng thành đi làm về nhưng vẫn tự nguyện mất ngủ. Ban ngày cãi nhau vì KPI, ban đêm cãi bằng một hệ chiếu khác. Nhân sự công ty mà biết chắc phải mở thêm biểu mẫu mới. Dự án còn cho Chan hát ca khúc song ca với Jin lẫn bài solo, nói cảm xúc của nhân vật từ màn ảnh sang sân khấu và playlist của fan. Chan và Jin hút fan vì năng lượng vừa đủ đối lập. Chan nhanh, biểu cảm lớn, như thể mọi suy nghĩ đều chạy ra ngoài trước khi kịp xin phép. Jin thường điềm đạm hơn, sắc hơn, khiến tương tác có lực kéo. Một người quăng bóng, một người giữ nhịp. Khi đổi vai, hiệu ứng vẫn chạy, gọi là chemistry cháy màn hình cũng được, nhưng tôi thích tính cách nói thực tế hơn. Nó khiến khán giả tin nhân vật của mình rồi thật sự bị đối phương làm cho mất bình tĩnh. Nhưng nói tới đây không phải cài dây an toàn cho thuyền. Chemistry trên phim, sự thân thiết lúc quảng bá và fan service không tự động chứng minh đời tư của nghệ sĩ. Đẩy thuyền thì cứ đẩy, miễn nhớ ranh giới giữa câu chuyện công khai và đời sống cá nhân. Tôi nói vậy thôi, chứ chính tôi cũng từng xem một clip 6 lần để kiểm tra ánh mắt này có gì đó không. Kết luận khoa học, có thể không. Kết luận fandom, xem lần thứ 7 rồi tính. Nếu mới biết Chan Hề, tôi sẽ không bắt bạn cài toàn bộ sự nghiệp theo thứ tự năm, vì chúng ta đều có công việc và một cuộc sống cần nghỉ. Hãy bắt đầu với Who Are You để thấy Chan trông đáng ghét trên màn ảnh như thế nào, qua BS I Hate You để thấy cô bí mật xử lý và mối quan hệ nhóm, xem Be Full Property để thấy Chan Hề, thử Hide and Seek nếu thích drama gia đình pha bí ẩn, rồi vào Enemy with Benefit để kiểm tra thử xem bạn còn xem phim bình thường hay đã chính thức gia nhập tem đẩy thuyền. Muốn nghe phần âm nhạc, mở thêm các bài của Series để thấy năng lượng sân khấu của cô. Đó là phần đáng nể nhất trong câu chuyện của Chan Hề. Cô không nổi sau một đêm rồi sáng hôm sau cả thế giới biết tên. Cô đi từ quảng cáo năm 2024, qua nhiều năm đóng vai phụ, tham gia nhóm nhạc, thử nhiều thể loại, nhận cả vai dễ thương lẫn vai khiến người xem nổi máu rồi mới tiến tới những dự án tin mình đứng ở vị trí trung tâm hơn. Hơn 10 năm trong showbiz không phải đường thẳng, nó là quá trình sống sót. Khi dự án này thành công, dự án khác im hơn, nhóm nhạc kết thúc và thị hiếu đổi nhanh hơn tốc độ tôi đổi ý lúc đặt đồ ăn. Chan còn có một lợi thế lớn, khó đóng gói thành con số. Khán giả cảm thấy cô thật, không phải thật theo nghĩa chúng ta biết hết con người riêng tư của cô, vì không ai biết và cũng không nên khán giả vờ biết, mà là thật trong tính cách cô cho phép mình ngốc nghếch, cười quá lớn và phản ứng quá rõ, và không biến mọi lần xuất hiện thành buổi biểu diễn hoàn hảo. Chan vừa có ảnh đẹp, quảng cáo đẹp, trang phục đẹp, nhưng cô cũng để fan cho thấy phần lộn xộn vừa đủ cảm giác gần gũi còn sống. Vậy Chan Loisombo là ai? Là fan girl của Super Junior mang tình yêu K-pop vào biệt danh, là cô gái thắng tuyển chọn để đóng quảng cáo cùng Taeyeon, là sinh viên Thammasat của một chương trình đủ nặng để tôi đọc tên nghe đã thấy mệt, là diễn viên đi qua vai phụ, phản diện, drama tâm lý, kinh dị hài và girl love, là cựu thành viên của Series, là một người có thể mặc đồ rất sang rồi phá tan bầu không khí bằng một tiếng cười. Với fan Việt, cô là Chan Hề, danh hiệu nghe như trêu nhưng thật ra chứa rất nhiều yêu mến. Kết luận: Chan đẹp, Chan đa năng, Chan có khả năng biến một buổi phỏng vấn bình thường chuyển thể thành chương trình tập kỹ mà không cần xin tài trợ. Nhưng nhược điểm là xem càng lâu, bạn càng dễ quên mình vào để tìm hiểu sự nghiệp, rồi tỉnh lại giữa một playlist fan edit. Chan Jin lúc 2 giờ sáng,
Tôi đã cảnh báo rồi nha. Nếu bạn từng nghĩ người hài hước thì khó được nhìn nhận nghiêm túc, Chan Hề là một phản ví dụ khá đẹp. Cô không phải bất hề để trở thành diễn viên tốt, cô cũng không cần giấu sự thông minh để trông gần gũi. Hai người cùng tồn tại, thậm chí hỗ trợ lẫn nhau. Có lẽ đó là lý do sau hơn một thập kỷ, Chan vẫn chưa bị đóng khung. Khán giả biết cô sẽ mang năng lượng tới, nhưng không biết lần này năng lượng ấy sẽ làm mình cười, làm mình ghét nhân vật này hay là làm mình tự nguyện lên thuyền. Vậy nên lần tới, khi thấy Chan Hề cười đến mức gặp người trong một clip, đừng vội nghĩ đây chỉ là Chan Hề đang quậy. Có thể vài phút sau, cô bước vào cảnh quay, đổi ánh mắt và khiến bạn quên người vừa làm cả đoàn vui là ai. Hề mặt Hề không đơn giản, và nếu bạn đã lỡ lên thuyền sau video này, hãy nhớ ngồi gọn vào trong. Họ chị em còn đang chèo rất nhanh, còn tôi thì không biết bơi. Nếu bạn thấy video này hay, hãy nhấn nút đăng ký và cho tôi một like nhé. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Đừng nhìn cỗi vậy mà bạn tưởng cuộc đời của họ trải thảm đỏ từ nhà tới tận trường quay, gương mặt thời trang, dáng sinh ra như để mặc đồ Hauter Culture, đi qua Seoul Fashion Week, đóng phim đoạt giải rồi bước vào thế giới girl love với một nhân vật lạnh như hóa đơn tiền điện cuối tháng. Nghe rất trơn tru ha. Nhưng buồn cười là sự nghiệp của Chiên Chiên chưa bao giờ đi theo đường thẳng. Cô muốn làm vũ công, lại thành siêu mẫu. Đang làm người mẫu quốc tế, cô lại rẽ sang điện ảnh. Đang được nhớ bằng ánh mắt lạnh, cô lại hát nhạc phim tình đến mức fandom muốn tự nhốt mình trong rãnh cày. Nói chung, Chiên Chiên nghe như chính chính, còn đường nghề của cô lại cua gấp hơn tài xế công nghệ sắp lỡ đơn. Tôi sẽ giải đáp cho các bạn vì sao một cô gái từng thừa nhận mình hay lo, dễ khóc và không lúc nào cũng tự tin, lại liên tục bước vào những nơi mà người bình thường như tôi đứng ngoài cửa đã muốn xin phép đi về nhà. Nghệ danh hiện tại của cô là Chiên Chiên Chu, một nghệ sĩ Thái gốc Hoa hoạt động ở ba mảng người mẫu, diễn xuất và âm nhạc. Hồ sơ GMMTV dùng tên Pariyapit Yu, còn một số tác phẩm và bài phỏng vấn cũ ghi Varisara hoặc Varisara Yu. Nên thấy, hai cách gọi cũng đừng tưởng fandom vừa đào chị em sinh đôi. Cô sinh ngày 1 tháng 4 năm 1997 và cô cao 1m74. Vâng, sinh đúng ngày cá tháng 4, nhưng chiều cao thì không đùa. Tôi đứng cạnh chắc trông giống người lùn với Bạch Tuyết quá. Mà điều đáng kể nhất nằm ở chuyện Chiên Chiên không bắt đầu với giấc mơ làm người mẫu. Cô từ nhỏ mê nhảy, từng khóc xin mẹ cho đi học vũ đạo, thậm chí từng làm người dẫn chương trình thiếu nhi. Rồi trường học nhìn cô bé có tay dài, chân dài, cổ dài và gương mặt khác biệt, mới gợi ý gia đình thử đưa cô đi thi người mẫu. Đây là kiểu khoảnh khắc mà vũ trụ nói: em thích nhảy đúng không? Được, nhưng trước hết thì em đi thẳng một đường trên giày cao gót cho chị xem. Năm 2012, khi mới 15 tuổi, Chiên Chiên thắng Thái Supermodel Contest. Ban đầu cô không nghĩ mình sẽ theo nghề mẫu nghiêm túc, nhưng công việc cứ đến và sàn diễn cứ mở. Ở tuổi đó, phần lớn người ta cố sống sót qua ảnh thẻ học sinh. Chiên Chiên đã phải học cách điều khiển ánh mắt, dáng đi và thần thái trước hàng trăm người. Tôi hồi đó điều khiển mỗi mái tóc cũng thất bại. Nền tảng đó tạo ra một thứ rất Chiên Chiên. Cô trong điềm tĩnh dù bên trong chưa chắc đã yên. Trên sàn diễn, cảm xúc phải nén vào ánh mắt, góc cằm và nhịp bước. Cho nên sau này, khi cô đóng những nhân vật lạnh hoặc bí ẩn, khán giả thấy tự nhiên. Cô đã tập kể chuyện bằng cơ thể từ rất sớm. Nhưng Chiên Chiên không chỉ muốn nổi ở Thái, cô từng nhắc đi nhắc lại giấc mơ trở thành người mẫu quốc tế. Rồi năm 2015, cô làm một việc rất khó hiểu với những người thích an toàn, tức là đóng hành lý và sang Hàn Quốc thử việc dù gần như không nói được tiếng Hàn. Cô không chờ đến lúc ngoại ngữ hoàn hảo, tính cách hoàn hảo, tinh thần hoàn hảo, sao thủy ngừng nghịch hành. Cô đi trước, phần còn lại tính sau. Sau đó Chiên Chiên trở thành người mẫu nước ngoài đầu tiên ký với Extend Model Entertainment, một bước tiến rất lớn trong môi trường thời trang Hàn Quốc vốn cạnh tranh đến mức việc đi lấy cà phê chắc cũng phải có vòng casting. Cô xuất hiện tại Seoul Fashion Week, làm việc với nhãn hàng và tạp chí, tham gia chiến dịch của những thương hiệu như Ace và Nonagon. Một cuộc phỏng vấn, cô còn kể về cơ hội làm việc trong các dự án có Icon và Lisa. Về cơ bản, cô từng không biết tiếng Hàn, đã dùng trí nhớ, khả năng quan sát và độ lì để tự viết phụ đề trực tiếp cho cuộc sống của mình. Chiên Chiên thừa nhận cô không giỏi ngoại ngữ, nhưng đầu óc nhanh và nắm tình hình tốt. Người thành công nhất không nhất thiết bước vào phòng với đủ mọi kỹ năng. Đôi khi họ bước vào khi còn thiếu một đống, rồi học thật nhanh để nhanh chóng không bị căn phòng nuốt mất. Với cô, bức tường thật sự không hẳn là ngôn ngữ, mà là nỗi sợ không dám bắt đầu. Nghe xong tôi thấy bị nhắc khéo, vì có email tôi để 3 ngày chưa trả lời vì chưa nghĩ ra câu mở đầu. Nhưng đừng biến đoạn Hàn Quốc thành phim truyền cảm hứng có nhạc piano nổi lên rồi hết. Cô từng kể quãng thời gian ấy rất cô đơn. Chiên Chiên rời nhà khi chưa tự quen chăm sóc bản thân, không biết tiếng, bắt đầu từ số 0 và khóc rất nhiều. Thành công giúp cô có những trải nghiệm mà người cùng tuổi chưa chắc đã chạm tới, nhưng đổi lại cô mất thời gian với bạn bè, gia đình và những sinh hoạt bình thường của tuổi trẻ. Đây mới là phần thật đi thi quốc tế ảnh đẹp. Còn tối về một mình, không hiểu người ta đang nói gì, lại chẳng biết nhờ ai sửa bóng đèn. Sự đối lập này sau đó vô tình trở thành chất liệu cho vai diễn của Chiên Chiên trong Upworld năm 2018. Cô vào vai Chun, một cô gái làm marketing bề ngoài mạnh, quyết liệt và luôn muốn chiến thắng, nhưng bên trong lại rất nhiều bất an. Chiên Chiên từng nói, càng đọc và càng diễn, cô càng thấy mình giống Chun. Người ngoài nhìn vào thấy cả hai đều tự tin, còn bên trong thì dễ tổn thương, suy nghĩ nhiều và có lúc không thích chính mình. Upworld giống một tấm gương hơi phủ. Chiên Chiên phải bỏ dáng người mẫu, ngừng suy nghĩ góc nào đẹp nhất và học cách trở thành người bình thường trên màn ảnh. Người mẫu biết kiểm soát, diễn viên đôi khi phải để nhân vật phá kiểm soát đó đi.
Mà đây mới là bước ngoặt khiến người ta phải chú ý. Với phim điện ảnh đầu tay, Jin Jin giành nữ diễn viên xuất sắc tại Contract Award lần thứ 15 cho Upworld. Cô còn nhận thêm những đề cử diễn xuất khác, tức là lần đầu ứng dụng bản thân vào điện ảnh. Cô thắng giải nhờ Upworld. Xin lỗi, chơi chữ hơi rẻ nhưng giải thì thật. Một người từng tự hỏi mình có đủ giỏi không? Bước vào nghề mới rồi giới chuyên môn công nhận ngay từ vai chính đầu tiên. Đó không phải phép màu, đó là 6 năm làm nghề trước ống kính âm thầm trả lãi. Jin Jin không bỏ hết chỉ để làm diễn viên. Khi đại dịch gián đoạn kế hoạch ở nước ngoài, cô trở về Thái Lan và quay lại giấc mơ nhảy và hát. Năm 2021, cô tham gia girl group dự án 2021 Rachi cùng Gam Wichani, Millie, White, Blossom. Người mẫu diễn viên ca sĩ Vũ Công nghe khá bận rộn, nhưng cô bé thích nhảy này chưa từng biến mất. Cô chỉ đi một vòng hơi xa qua Seoul rồi mới quay lại sân khấu. Jin Jin từng nói mình rất dễ chán và thích thử điều mới, nên hồ sơ của cô nhìn như menu không chịu chọn món chủ lực. Mỗi nghề lại bù cho nghề khác. Sàn diễn khả năng làm chủ hình thể, vũ đạo cho nhịp điệu, ca hát cho hơi thở. Điện ảnh dạy cô buông cái đẹp để giữ cái thật. Cô không đổi nghề liên tục, cô đang gom kỹ năng, chỉ là gom hơi dữ. Jin Jin gia nhập GMMTV năm 2024. Với cô, hợp đồng mới giống nút tăng tốc hơn là điểm đến. Cô hoàn thành vai Yuk Sukricha trong Naka De Salon. Trong Wild Soso, cô vào vai Ma Muk. Trong Hide and Seek, cô đóng Bicha, một trong những chị em bị kéo vào vụ mất tích bí ẩn. Rồi ở Enzima Backstage, cô trở thành Chill, một vũ công có chuỗi chiến thắng đáng nể. Cô từng muốn nhảy từ bé, cuối cùng được dùng cả khí chất sân khấu lẫn diễn viên để vào vai vũ công. Vũ trụ không quên đơn hàng, nó chỉ giao hơi trễ. Trong Multi Club Hello It's Deluxe, cô đóng vai Lim Hai, một nghệ sĩ quyến rũ và có vẻ được vận may chống lưng, xuất hiện cùng Chan Loi Sampo và Len Thanapon. Đây là lúc khán giả bắt đầu nhìn Jin Jin rõ hơn trong không gian tình cảm nữ nữ, dù câu chuyện chỉ là một tam giác quan hệ. Rồi đến Anime with Benefit năm 2026, GMMTV đưa Chan và Jin Jin thành một cặp đôi trung tâm. Chan đóng vai La, trưởng bộ phận kinh doanh, Jin đóng vai Wai, trưởng bộ phận kế toán lạnh lùng đối lập với La gần như từ màu đến tính cách hơi thở. Hai người công khai cạnh tranh ở công ty, nhưng bí mật bước vào một mối quan hệ không đơn giản. Rồi dần dần để cảm xúc vượt khỏi bản hợp đồng vô hình ban đầu. Nói bằng ngôn ngữ fandom, thuyền này không xuất phát từ bến ngọt ngào, nó lao thẳng ra biển bằng một cuộc hậu chiến, sau đó mới phát cẩu lương. Wai hợp Jin Jin ở một điểm rất nguy hiểm, vẻ ngoài sắc và khả năng giữ cảm xúc sau ánh mắt, nhưng vai này không chỉ cần lạnh, nếu lạnh từ đầu đến cuối thì đó là tủ đông, không phải nhân vật. Jin Jin phải để người xem thấy từng khe nước nhỏ, một lần chần chừ, một ánh mắt kéo dài, một câu nói cứng như giọng đã mềm đi. Họ chị em bắt đầu zoom cảnh quay chậm để so ánh mắt cũng vì vậy. Không ai rảnh đâu, chỉ là fandom đang công tác điều tra không lương thôi. Sức hút Chan Jin Jin đến từ sự đối nghịch. Chan linh hoạt lanh lẹ và có độ nghịch, Jin Jin tĩnh hơn, sang hơn, đôi khi chỉ cần nhìn như đã biết bạn khai sai 3 dòng trong báo cáo. Một người kéo nhịp ra ngoài, một người nén nhịp vào trong, hai kiểu va vào nhau đúng chỗ. Nhưng tôi phải nhắc nhẹ trước khi tem đẩy thuyền mang mái chèo tới nhà, phần couple chỉ là một chương, không phải toàn bộ con người của Jin Jin. Fan service là công việc, sự thân thiết với công chúng có thể là thật ở mức đồng nghiệp và bạn bè, còn đời tư thì vẫn là đời tư. Thích cẩu lương thì cứ thích, lập thuyết âm mưu về Hin cũng được, miễn là đừng biến kính lúp thành giấy đăng ký kết hôn hộ người ta. Chúng ta nên lên thuyền để vui, không phải lên làm thuyền trưởng kiểm soát vùng biển. Về âm nhạc, Anime with Benefit cũng kéo Jin Jin trở lại phòng thu. Cô hát ca khúc ở Fade cho nhạc phim, đồng thời có các bài song ca cùng Chan như Don't Wanna, But Idol và Why I Hate You. Tên nhân vật là Why, ca khúc cũng là Why, còn fandom thì say. Khoa đặt tên này không cần bartender vẫn phục vụ đúng liều. Quan trọng hơn, nó cho thấy GMMTV không nhìn Jin Jin như một diễn viên có visual mạnh. Họ đang dùng trọn bộ kỹ năng mà cô tích lũy trước giờ: diễn, hát, nhảy, thời trang và khả năng đứng sân khấu. Con người đời thường của Jin Jin làm hình ảnh đã bớt xa cách. Cô từng thừa nhận mình không tự tin mọi lúc. Thời trang là vùng cô chắc tay, còn nhiều chuyện khác vẫn khiến cô thấy chưa đủ tốt, lo và nghĩ nhiều. Lúc không thích bản thân, cô quay lại nhìn hành trình đã đi để nhớ cô bé ngày xưa đã dám theo đuổi giấc mơ thế nào. Tôi thấy chi tiết đó mạnh hơn mọi câu hãy tin vào chính mình in trên cốc giữ nhiệt. Vì Jin Jin không nói sự tự tin là trạng thái bật lên rồi sáng vĩnh viễn, nó giống pin điện thoại hơn. Có ngày đầy, có ngày còn 12% nhưng phải ra ngoài. Cô không để hết sợ mới hành động, cô hành động trong khi vẫn sợ. Rồi kinh nghiệm mới kéo mức pin lên dần. Cô cũng từng nói cuộc sống không hoàn toàn đẹp như người khác tưởng. Thành tựu đi cùng cô đơn, cơ hội đi cùng đánh đổi. Có lẽ vì nhiều khoảng cách giữa bề ngoài và bên trong, Jin Jin hợp với những nhân vật trong mạnh nhưng vẫn có vùng mềm được khóa kỹ. Đó là lý do mà cô không nên bị thu gọn thành người đẹp để đóng phim. Visual giúp Jin Jin được thấy nhanh hơn, đúng. Nhưng visual không thể tự học tiếng trong lúc làm việc, không thể tự sống ở nước ngoài, không thể tự thắng giải diễn xuất, càng không thể gánh một nhân vật qua nhiều tập. Gương mặt mở cửa, kỷ luật giữ cửa, còn can đảm khiến cô dám bước qua. Nếu phải tìm một từ nói hành trình của Jin Jin, tôi chọn dám thử. Cô thi người mẫu dù ban đầu mê nhảy, sang hàng khi chưa có ngôn ngữ, diễn phim lúc nghề mẫu đang chạy tốt, rồi thử hát và bước vào nhiều kiểu nhân vật, mỗi lần đều có khả năng thất bại rất rõ. Cô vẫn đi.
Và có một chi tiết nhỏ khá đẹp, năm 2018, Chiên Chiên từng đứng giữa hai hướng, tiếp tục giấc mơ người mẫu quốc tế hay đi theo diễn xuất sau Upworld. Sau nhiều năm, câu trả lời hóa ra không phải chọn một bỏ một. Cô xây một sự nghiệp đủ rộng để cả hai cùng tồn tại, rồi còn kê thêm âm thanh và vũ đạo vào. Tôi mà có 4 hướng như vậy, chắc ngồi giữa vòng xoay gọi người nhà tới đón, còn cô biến vòng xoay thành sân khấu. Khi bạn thấy Chiên Chiên trong một bộ đồ hoàn hảo, giữa ánh mắt lạnh như quai hoặc đứng cạnh Chan trong cộng đồng bé Liên mất ngủ, hãy nhớ, cô không xuất hiện sau một đêm. Đằng sau đó là một cô bé 15 tuổi rẽ sang giấc mơ khác, người mẫu trẻ sang hàng không biết tiếng và một nghệ sĩ nhiều lần tự xây lại chính mình. Câu chuyện của Chiên Chiên không bảo bạn phải làm 4 nghề, đi nước ngoài hay bước lên sàn diễn. Bình tĩnh, sáng mai chúng ta vẫn phải chấm công, nhưng nó nhắc một chuyện thực tế hơn. Đôi khi thứ bạn tưởng là đi lệch đường lại âm thầm chuẩn bị cho vai trò phù hợp nhất về sau. Giấc mơ đầu tiên của Chiên Chiên là nhảy, cô không đi thẳng tới nó, nhưng từng bước vòng quanh đều để lại một kỹ năng, và cuối cùng mọi phiên bản ấy gặp nhau trên cùng sân khấu. Còn tương lai, Chiên Chiên sẽ được nhớ nhất như siêu mẫu, diễn viên đoạt giải, ca sĩ hay một gương mặt nổi bật của dòng girl love Thái, chưa ai chốt được. Có khi chính cô cũng chưa cần chốt, vì người đã sống bằng cách mở cửa mới suốt một thập kỷ, chắc không tự vội nhốt mình vào một căn phòng duy nhất. Nếu bạn muốn tiếp tục xem hành trình này rẽ đến đâu, cứ ở lại trên thuyền, nhưng nhớ mặc áo phao nha, fandom chèo nhanh lắm. Tôi vừa đi lấy nước là thuyền đã cập bến mới rồi.